thích làm gì chỉ cần để cho anh con trai chỉ tiết kiệm chiều. Em nghĩ bạn lớn sau này sẽ lấy chồng nuôi thêm nó vài năm nữa cho bạn thêm vài bữa cơm không làm chung bao nhiêu việc anh vẽ em nói không đấy anh nhìn thấy đấy kia đi của anh Khang cũng đợi tha chồng mình được chắc là hôm nay anh ấy vẫn biết quên Bây giờ cô sẽ được cô cái gì đây chỉ được cô đây là vợ của tôi đang mang thai con trai tôi đông cô chỉ biết con gái anh nghĩ bạn phải với tôi con gái tao cô nhìn lại cô xem cô có xứng với anh Khang không ngày tôi đi nghĩa vụ tôi là người chăm sóc cho anh đấy và rồi bây giờ tôi chuẩn bị sinh cho anh một con trai. Con gái này, hình như ở kia toàn bánh cuốn hết à? Hay là mình mua bánh cuốn về nhà cụ ăn đi con ơi. Thế con có thích ăn bánh cuốn không? Thế chúng ta đi đi. Anh ơi, cho em 3.000 bánh cuốn mang về với nhé. Em mang để con ra ghế để anh tí. Ra ngoài. Ngồi đợi một tí cho
đến nhà cụ. Mẹ gọi cụ nhá. Cụ ơi. Cụ ơi. Ơi, con Tiểu Anh đấy à? Vâng ạ, đi vào đây. Cụ ơi, cháu có mua bánh cuốn. Cụ ra ghế ngồi đi để cháu sắp cháu mình cùng nhau ăn nhá. Tiểu Anh không có dưới. Cụ ngồi ghế rồi. Mẹ. Để cháu vào làm bánh cuốn ra. Con Tiểu Anh đi chợ về đấy à? Dạ vâng ạ. Cụ đợi cháu để lấy cái bát nữa. Đây, qua đây để mẹ lấy bánh cuốn cho cụ nhá. Cụ ơi, để cháu lấy bánh cuốn cho cụ ạ. Cụ ơi, cháu mời cụ ạ. Cụ ơi, bánh cuốn đi ạ. Anh xin nhá. Mẹ lấy cho Tiểu Anh. Cụ ăn đi ạ. Ăn nào. Tiểu Anh ăn đi. Mẹ bón con nhá. Món rồi ăn. Vâng ạ. Mẹ ăn chứ. Ăn đây này, cụ ăn đây này. Mẹ bón cho con nhé. Để mẹ bón cho Tiểu Anh này. Cụ ơi, cụ ăn đi nhá. Ăn đi. Vâng. Bánh cuốn nhà này làm có được không ạ? Bón này. Cụ ăn đi cụ nhé. Ăn đi. Cho nào con tự xúc ăn nhé. Con mua con xúc ăn đi. Cháu thử xem nào. Bánh nhà này nào cũng ngon cụ nhỉ. Đúng rồi. Cẩn thận rơi lại. Kéo rồi gì? Mới nó tốt kéo nó. Cắt vào đây. Con ăn đi. Xong thì con ở đây chơi với cụ nhé. Rồi mẹ đi về làm thêm một ít việc ở nhà. Ăn đi. Ôi, con mời cụ uống nước ạ. Để đến cho bà. Xong Tiểu Anh ở đây chơi với cụ nhé. Mẹ làm việc. Ở đây chơi cụ ngoan nhá. Đó. Thật thật. Ở đây chơi với cụ nhé. Để mẹ đi hình nhóm tiền. Thế cụ uống nước đi ạ. Xong là cụ trông Tiểu Anh cho cháu một lúc nhá. Thì cháu đi về làm ít việc ở nhà. Cứ để Tiểu Anh ở đây cho trông cho. Đây mà làm. Thế cụ để ý Tiểu Anh cho cháu với nhá. Cụ uống nước đi ạ. Thế
Con ở đây chơi nghĩa vụ nhá. Con đừng nói nghĩa vụ nhá. Thì về đó. Đi. Thế cụ để ý Tiểu Anh hộ cháu nhá. Cháu về làm chút việc ạ. Nước này, em uống đi. Sắp về nhà anh rồi. Anh này, Sao thì em? chỉ khoảng 1 tháng nữa là em sinh em bé rồi mà em cảm thấy lo lắng quá. Thế em đang lo lắng chuyện gì? Con mình sinh ra phải có giấy khai sinh, nhưng mà anh với vợ cũ của anh chưa làm thủ tục ly hôn. Anh cũng đang chuẩn bị giải quyết đây, em cứ yên tâm đi. Lỡ sau này có chuyện gì rắc rối thì sao? Em không muốn con mình sinh ra lại vướng vào mấy chuyện đó. Em cứ yên tâm, anh sẽ giải quyết ổn thỏa. Còn em chỉ cần sinh đứa con trai rồi ra cho anh là được rồi. Vợ cũ của anh đã đi nghĩa vụ 3 năm rồi đấy. Trong thời gian này em nghĩ là cô ta sắp về rồi. Anh xem thu xếp như thế nào thì anh lên giải quyết ly hôn với cô đấy đi. Anh nên lên gặp cô đấy cho sớm đi, để còn làm thủ tục ly hôn cho dứt điểm, để mẹ con em còn yên tâm. Để anh tính. Anh này, còn con bé Tiểu Anh nữa, hay là mình đón nó về? Em nghĩ là nó ở với bà nội bao nhiêu năm rồi thì chắc nó cũng biết làm hết mọi việc. Hay là mình đón nó về? Đón nó về làm cái gì? Mấy nữa em sinh, em còn phải bận chăm con trai của anh đây này. Đón con Tiểu Anh về nó còn phụ giúp mình giặt giũ, nấu cơm. Sau này nó lớn lên chút nữa thì nó sẽ chăm con trai cho mình đỡ phải thuê người làm anh ạ. Anh thấy em tính như thế có được không? Em thích như nào cũng được. Em chỉ cần để cho anh thằng con trai thì em thích gì em cũng chiều. Em tính kỹ thật đấy. Em nghĩ con gái lớn sau này vẫn phải đi lấy chồng. Mình nuôi thêm nó vài năm nữa, cho nó ăn thêm vài bữa cơm. Nó còn làm cho mình bao nhiêu việc. Anh có nghe thấy em nói gì không đấy? Anh đang nhìn cái gì ở ngoài đấy? Đấy có phải vợ cũ anh không mà anh nhìn? Đúng rồi, cô ấy đã về rồi. Đúng rồi đấy. Đúng là cô ấy đang về rồi. Thế thì nhân cơ hội này anh đến gặp cô ta giải quyết luôn đi. Kia, như kiểu anh Khang ấy. Đúng là anh Khang chồng mình rồi. Chắc là hôm nay anh ấy dẫn vợ mới về quê rồi. Mà hình như vợ mới anh ấy còn bầu. Đúng cô ta rồi. Em cứ ngồi đây để anh ta nói chuyện với cô ta. Vâng ạ. Anh Khang, Con gái tôi đâu? Cô mang nó đi đâu rồi? mọi chuyện là như thế nào anh giải thích cho tôi đi. Tôi đã nghe mẹ tôi nói. Cô mang nó đi đâu rồi? Đúng, tôi về, tôi biết hết mọi chuyện rồi. Nên là tôi đã đưa con bé đi rồi. Con bé từ giờ sẽ sống cùng tôi. Tôi không nghĩ anh là con người như thế đâu. Tôi đi nghĩa vụ quân sự thay anh 3 năm mà anh đối xử với con gái của anh như thế. Anh có biết con bé ở nhà bà nội khổ như thế nào không? Con bé ở với Hà Nội thì có gì mà khổ. Còn cô chấp nhận đi thay tôi thì cô còn kêu cái gì? Tôi có thể chấp nhận được việc anh phản bội tôi và bán hết tài sản, nhưng tôi sẽ không bao giờ chấp nhận việc anh và bà nội đối xử với con bé như thế. Anh có biết không, con bé còn không được đi học.
Con gái lớn sau này còn phải đi lấy chồng thì học làm cái gì? Anh đối xử với con bé như thế, anh không cảm thấy có lỗi à? 3 năm trước tôi đã chấp nhận xa con gái, xa gia đình để ra đảo làm nhiệm vụ thay anh. Tôi chỉ mong anh ở nhà chăm sóc con gái tử tế rồi đợi tôi trở về. Thế mà thứ tôi nhận lại là cái gì đây? Đấy là cô chấp nhận tự nguyện, cô còn kêu cái gì? Đây, xin giới thiệu cô, đây là vợ mới của tôi. Và cô ấy đang mang thai con trai của tôi. Đâu như cô chỉ biết đẻ con gái. Anh làm như vậy mà anh không cảm thấy có lỗi với tôi à? Và con gái sao? Cô nhìn lại cô xem cô có xứng với anh Khang không? Từ ngày cô đi nghĩa vụ, tôi là người chăm sóc cho anh đấy. Và rồi bây giờ tôi chuẩn bị sinh cho anh đấy một cậu con trai. Đúng, cô là người ở cạnh anh ấy những năm qua. Những năm qua tôi đã chấp nhận đi làm nhiệm vụ, xa con, xa gia đình. Tôi chỉ tin tưởng anh là người ở nhà sẽ chờ tôi và chăm sóc con gái. Vậy mà thứ tôi nhận lại lại là sự phản bội của anh. Cô đừng có nói như thể cô hy sinh vì tôi. Vì cô chọn con đường đấy nên là cô phải chấp nhận thôi. Đúng là tôi chấp nhận đi, nhưng tôi đi là muốn bảo vệ cái gia đình này. Còn anh lại là người phá lát nó. Anh là người đã phản bội tôi và con gái. Gia đình nào? Bây giờ tôi đã có cuộc sống mới, có vợ mới và sắp có cả con trai, nên là cô chấp nhận đi. Được rồi, tôi sẽ chấp nhận tất cả mọi thứ. Nhưng anh phải đảm bảo từ giờ không được làm phiền tôi và con gái của tôi nữa. Tôi sẽ là người chăm sóc và nuôi dưỡng con bé. Tôi sẽ chúc cho hai người hạnh phúc. Cô ta đi biển biệt 3 năm giờ cô đấy mới về mà cô đấy vẫn lên giọng với mình. Thôi em kệ cô ấy đi, mình vào trong này ngồi uống nước xong rồi ngủ về. Đấy, cô đấy về rồi. Anh tính như thế nào thì tính. Anh làm thủ tục ly hôn cho với cô đấy nhanh nhất có thể. Rồi anh đón con Tiểu Anh về làm việc cho chúng ta. Rồi, em yên tâm. Rồi anh sẽ đón con Tiểu Anh về cho em. Vâng ạ. Mình không ngờ hôm nay lại gặp lại anh ta. Hy vọng là anh ta sẽ không bao giờ làm phiền cuộc sống của mình và Tiểu Anh nữa. Đấy là cô chấp nhận tự nguyện, cô còn kêu cái gì? Đây, xin giới thiệu cô, đây là vợ mới của tôi. Và cô ấy đang mang thai con trai của tôi. Đâu như cô chỉ biết đẻ con gái. Anh làm như vậy mà anh không cảm thấy có lỗi với tôi à? Và con gái sao? Cô nhìn lại cô xem cô có xứng với anh Khang không? Từ ngày cô đi nghĩa vụ, tôi là người chăm sóc cho anh đấy. Và rồi bây giờ tôi chuẩn bị sinh cho anh đấy một cậu con trai. Đúng, cô là người ở cạnh anh ấy những năm qua. Những năm qua tôi đã chấp nhận đi làm nhiệm vụ, xa con, xa gia đình. Tôi chỉ tin tưởng
anh là người ở nhà sẽ chờ tôi và chăm sóc con gái. Vậy mà thứ tôi nhận lại lại là sự phản bội của anh. Cô đừng có nói như thể cô hy sinh vì tôi. Vì cô chọn con đường đấy nên là cô phải chấp nhận thôi. Rộng tầm này là hợp lý rồi. 45. Có lẽ là mình đào móng như thế này đã được rồi. Giờ mình sẽ đi trộn giữa và xây lên để làm cái trụ.
Có lẽ cao tầm này là vừa được rồi. Hai trụ cũng đã thăng bằng rồi đấy. Giờ chắc mình sẽ đi gắn hai thanh kia vào. Thế là mình cũng hoàn thành xong hai cái trụ cho giảm nước rồi. Bây giờ chắc mình phải đi chặt tre để làm mặt sàn mới được. Tranh thủ Tiểu Anh vẫn còn chơi ở trên cụ, mình sẽ phải đi làm luôn. Bây giờ mình lấy con phao với cưa để lên rừng chặt mấy cây tre để làm cái sàn nước mới được.
Mình luôn mấy cái này từ kia. Cún ở đây nhỉ? Đây có con chó cún ở đây. Họ ở đây. Tao thấy cái gì này? Do chúng tôi phải chuyển nhà đi nơi khác nên không thể mang chú cún này đi theo được, nên ai thấy chú cún này hãy chăm sóc cún nhé. Chúng mày thật là đáng thương. Nếu chủ cũ mày mà không chăm được mày nữa thì mày theo tao về nhà nhé, tao sẽ chăm sóc mày. Được không? Thì nó đáng yêu này mà. Mày đi vào đây, tao đưa mày về nhá. Mày ở đây đợi tao một tí nhá, tao bắt chê đã. Cùng đi về nhà với tao nhá. Chúng ta cùng về nhà nhé. Về nhà tao chăm sóc mày nhé. Đây, cũng sắp đến nhà của tao rồi. Đây về đến nhà tao rồi.
này cũng thật đáng thương khi không có ngôi nhà để trở về. Từ giờ ở đây sẽ là ngôi nhà của mày nhé. Tao sẽ gọi tên mày là La, được không? Từ giờ tên mày sẽ là La nhé. Thế La ngồi đây nhá, để tao đi lấy xúc xích của Tiểu Anh cho. Này La ơi, ở đây tao có xúc xích này, có ăn xúc xích không? La có biết ăn gì đây không? Để cho ăn nhé. Đây đây. Ăn được không? Nào ăn đi. Ăn no chưa? Na ăn xong là ở đây trong nhà cho tao nhé. Để tao đi mang nốt chỗ xe cái về đây. Na ở đây trong nhà nhá. Tao đi mang nốt chỗ tre kia. Đây nhá. Na ở đây trong nhà nhá. Đừng có chạy lung tung nhá. Mình phải cầm nắm dây này đi để buộc lốt cái chỗ tre kia rồi bác về. Thế là mình cũng mang được hết số tre về đây rồi. Còn chỗ kia chắc mình phải đi lấy gạch để xây một đường để chặn cho tre khỏi rơi. Còn con cún La kia cũng ngoan thật đấy, vẫn nằm ở kia ngủ. Giờ mình sẽ đi lấy gạch để xây. Bớt tre thì mới để được vào.
Thế là mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ chỉ cần đi cố định vào nữa là xong. Cái này là chắc chắn rồi. Giờ mình sẽ đi làm một cây dẫn nước ra đây để lấy nước cho tiện.
Mình đã làm xong hai cái cột này. Giờ mình đi cố định để giữ được ống nước dẫn về. Kính răng tí đã. Có lẽ như này là được rồi. Mình sẽ chôn cột vào.
thật là mát. Thích thật đấy. Thế là mình cũng hoàn thành xong đường dẫn nước về nhà rồi. Có lẽ bây giờ mình phải đi đón Tiểu Anh về thôi. Chăm sóc con mèo và cho nó ăn này nhé. Mẹ ơi, cụ cho con mèo này. Tiểu Anh về đấy à? Đâu mẹ xem nào. Cụ cho con mèo này á. Con mèo này xinh thế. À, đây này Tiểu Anh ơi. Hôm nay mẹ đi làm mẹ có gặp con cún này này. Con cún này có xinh không? Anh có. Thế từ từ nó đã có bạn rồi ạ mẹ. Ừ, thế là nó có bạn với con Miu rồi đấy. Con mèo cũng đáng yêu con nhỉ. Nó xinh thật đấy. Miu ơi, đi vào đi con. Đi đây, mẹ ôm cả hai con như này. Thế chị My hôm nay đưa em về à? Dạ vâng ạ, cụ bảo con đưa em về. Nhá. Vậy Thế thôi, thì vào đây chơi với em. vậy thôi con về trước đây ạ. Thế con về luôn à? Vâng ạ. Thế hôm nào rảnh thì xuống chơi với em nhá. Dạ vâng. Cô cảm ơn nhá. Con đi về. Đi vào nhà đi Huyền Anh ơi. Vâng ạ. Đi vào ghế này ngồi này con. Vâng ạ. Có để mẹ xem con Miu này nào. Con Miu này xinh nhỉ con nhỉ? Vâng. Thì mẹ thả hai con xuống đất chơi với nhau nhé. Vâng ạ. Miu ơi, đây là Na này. Từ nay hai đứa sẽ ở đây nhá. Hai đứa phải chơi với nhau đấy nhá. Con ra mẹ bế nào. Hôm nay con đi chơi có vui không? Ôi giời, tuột hết tóc ra rồi. Thì mẹ làm xong giảm nước kia rồi con ạ. Xong để mẹ đi đun nước tắm cho con nhé. Đi. Con ở đây để mẹ đi đun nước tắm cho nhé.